Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Tiếp tục cập nhật sự vụ Trung Quốc chặn đường xịt vào rồng vào tàu tiếp tế của Philippines vừa qua khiến Biển Đông dậy sóng. Phía Manila đã có màn đáp trả cực gắt. Ấn Độ cũng tố nước láng giềng Trung Quốc ích kỷ, tham lam, luôn có dã tâm bá quyền, tự tạo cho mình thường phương bảo kiếm và kim bài miễn tử trên biển. Đó là những gì? Trong khi đó, vùng trời Đài Loan cũng không thể bình yên với Trung Quốc. Bắc Kinh vừa điều động 2 máy bay H-6 có khả năng mang bom hạt nhân tiến thẳng vào không phận hòn đảo. Ông lớn châu Á đang toan tính điều gì? Nếu ngày Trung Quốc chiếm Đài Loan thực sự đến, liệu Nhật Bản có can thiệp quân sự bảo vệ hòn đảo hay không? Hãy tìm câu trả lời trong bản tin ngày hôm nay. Một số tin tức đáng chú ý khác. Mỹ rỉ tai châu Âu, Nga đồng binh với Ukraine, Moscow căn dặn lục địa già chớ để Washington dắt mũi. Ba Lan tố Belarus cùng đồng minh Nga đang phát động cuộc chiến hỗn hợp chống lại châu Âu. Cảnh sát Hà Lan bắt giữ hàng chục người trong vụ bạo loạn phản đối lệnh phòng chống dịch. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hôm 21 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana cho biết nước này sẽ tiếp tục việc tiếp tế quân trang, quân nhu cho quân đội đang trú đóng trên các đảo san hô ở Biển Đông, bất chấp sự ngăn cản của lực lượng Trung Quốc. Cụ thể, ông Lorenzana cho biết đã ra chỉ thị đặc biệt cho quân đội nước này nối lại việc tiếp tế cho lực lượng đang đóng ở bãi Cỏ Mây, bãi cạn thuộc quần đảo Trường Sa, Việt Nam mà Philippines đang chiếm đóng trái phép và cảnh báo đanh thép Trung Quốc không được xâm phạm. Trước đó, vào hôm 18 tháng 11, Manila đã dùng những lời lẽ mạnh mẽ nhất để lên án việc Bắc Kinh điều động 3 tàu tuần duyên, quấy phá và tấn công bằng vòi rồng vào lực lượng Philippines ở khu vực bãi Cỏ Mây, hay còn gọi là bãi cạn Ayungin. Đứng cùng chiến tuyến với Philippines, Hoa Kỳ cũng đã lên án hành động của Trung Quốc và mô tả là nguy hiểm, khiêu khích và phi lý, đồng thời cảnh báo Bắc Kinh chớ dại mà đùa với lửa, vì bất kỳ cuộc tấn công vũ trang nào vào lực lượng Philippines cũng sẽ kích hoạt điều khoản phòng thủ chung giữa Washington và Manila. Sau cuộc trao đổi với giới chức lãnh đạo Bắc Kinh từ hôm 16 tháng 11 đến 20 tháng 11, ông Lorenzana cho biết Trung Quốc đã cam kết không lặp lại vụ việc trên. Tuy nhiên, thông tin này vẫn chưa được Đại sứ quán Trung Quốc tại Manila xác thực. Ông Lorenzana nhấn mạnh Trung Quốc không có quyền cản trở hay quấy nhiễu Philippines trong vùng đặc quyền kinh tế EEZ, cho dù chúng tôi tiến hành các hoạt động dân sự hay quân sự, ám chỉ việc tiếp tế quân trang quân nhu cho lực lượng ở bãi cạn Ayungin. Bên cạnh đó, Tư lệnh Bộ Chỉ huy phía Tây của Philippines, Phó Đô đốc Ramel Roberto Enrique cho biết số lượng tàu tuần duyên Trung Quốc ở bãi Cỏ Mây vào hôm 20 tháng 11 chỉ còn 2 so với 3 tàu vào 16 tháng 11. Tuy nhiên, theo Cố vấn An ninh Quốc gia Herman Jens Esperon, số lượng tàu Trung Quốc cả dân sự lẫn quân sự đang hoành hành ở EEZ còn rất nhiều, với 19 tàu gần bãi Cỏ Mây và 45 tàu gần đảo Thị Tứ thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam mà Philippines đang chiếm đóng trái phép. Hôm 21 tháng 11, trong một báo cáo được xuất bản tại Ấn Độ, Bộ trưởng Quốc phòng nước này Rajnath Singh đã tố cáo Trung Quốc là một quốc gia vô trách nhiệm với bản chất ích kỷ, tham lam, luôn có dã tâm bá quyền và cố tình bóp méo sự thật về Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển 1982 UNCLOS. Cụ thể, trong chuyến thị sát hàng không mẫu hạm INS Visakhapatnam vào sáng ngày 21 tháng 11, ông Singh cho biết vấn đề lo ngại nhất hiện nay là UNCLOS đã bị suy yếu trầm trọng do một số quốc gia đang cố tình bóp méo và tùy tiện hành động như thể thế giới này là của họ, ông ám chỉ Trung Quốc. Bình luận của ông Singh được đưa ra vài tháng sau khi Trung Quốc công bố các quy tắc hàng hải mới, trong đó cho phép Bắc Kinh được tùy ý kiểm soát sự ra vào của các tàu nước ngoài trong cái mà Bắc Kinh nhận vơ là lãnh hải của Trung Quốc. Với các quy tắc tự đặt ra, Bắc Kinh tự ban cho mình cái gọi là thường phương bảo kiếm trong việc khám xét các tàu buôn nước ngoài và là kim bài miễn trừ trách nhiệm cho họ khi có chỉ trích từ cộng đồng quốc tế. Theo luật mới này, các tàu gây nguy hiểm cho an toàn giao thông hàng hải của Trung Quốc sẽ được yêu cầu báo cáo tên, số hiệu đăng ký, quốc tịch, biển báo, vị trí hiện tại, cảng ghé tiếp theo và thời gian đến dự kiến. Ngoài ra, thông tin về hàng hóa chuyên chở trên tàu cũng có thể được yêu cầu khai báo nếu Bắc Kinh cảm thấy có dấu hiệu nguy hiểm. Bộ quy tắc Made in China này ảnh hưởng rất lớn đến an ninh hàng hải khu vực và thế giới. Trong đó, khu vực chịu tác động nghiêm trọng nhất là Biển Đông, Biển Hoa Đông và eo biển Đài Loan đang tranh chấp. Điều này càng khiến Bắc Kinh gia tăng căng thẳng với Mỹ và các quốc gia khác trong khu vực. Có thể vụ việc lần này sẽ là giọt nước tràn ly tạo nên cục diện tao quốc trong thế kỷ 21.
Công ước luật biển quy định quyền và trách nhiệm của các quốc gia trong việc sử dụng biển, thiết lập các hướng dẫn rõ ràng cho các hoạt động kinh doanh, bảo vệ môi trường và cải thiện quản lý các tài nguyên thiên nhiên đại dương giữa các nước. Trong khi đó, vùng trời Đài Loan cũng không thể bình yên với Trung Quốc. Theo cơ quan phòng vệ hòn đảo, 9 máy bay chiến đấu Trung Quốc, trong đó có 2 máy bay ném bom hạng nặng có khả năng hạt nhân H6, đã xông thẳng vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan vào hôm Chủ nhật ngày 21 tháng 11. Được biết, 2 oanh tạc cơ đã bay qua kênh Ba Sĩ, nối giữa Đài Loan với Philippines, tiến về phía nam hòn đảo trước khi bay về Trung Quốc. Song song đó, những chiếc chiến đấu cơ khác cũng áp sát quần đảo Đông Sa do Đài Bắc kiểm soát. Có thể thấy Trung Quốc không từ bỏ chiến thuật vùng xám, nghĩa là không tấn công trực diện, nhưng ngày nào cũng bào mòn sức chiến đấu của lực lượng phòng không ở hòn đảo. Cá biệt, hồi đầu tháng 10, Trung Quốc còn điều tới khoảng 200 máy bay áp sát vùng nhận dạng phòng không Đài Loan chỉ trong 5 ngày ngắn ngủi. Theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng, Trung Quốc đang đề cao cảnh giác việc Nhật Bản sẽ can thiệp quân sự nếu như Bắc Kinh tiến hành việc thống nhất Đài Loan bằng vũ lực. Từ lâu, Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời của mình và chưa bao giờ từ bỏ ý định dùng vũ lực để thống nhất hòn đảo với đại lục. Tuy nhiên, Nhật Bản xem hành động này của Trung Quốc là một mối đe dọa nghiêm trọng đối với chính trị, an ninh trật tự của khu vực và thế giới. Theo một bài nghiên cứu đăng trên tạp chí Châu Á-Thái Bình Dương, những động thái công khai ủng hộ hòn đảo gần đây cho thấy Tokyo đã cùng Washington thảo luận và lên kế hoạch cho kịch bản Bắc Kinh thôn tính Đài Bắc. Nhà nghiên cứu Wu Hezhong của Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc nhận định, trong những năm gần đây, chính phủ Nhật Bản ngày càng có lập trường cứng rắn với Trung Quốc. Thật khó để tưởng tượng rằng, trong tương lai ngắn hạn và trung hạn, Nhật Bản sẽ tích cực tham gia vào một cuộc chiến thảm khốc, bất kể cái giá phải trả. Vì chuyên gia cho rằng chắc chắn Nhật sẽ can thiệp quân sự, nhưng câu hỏi đặt ra là nước này sẽ can thiệp bằng cách nào và mức độ ra sao. Ông lưu ý, nhiều khả năng Tokyo sẽ xem xét cung cấp hỗ trợ hậu cần cho các đồng minh, chứ không phải trực tiếp tham chiến. Trong những năm gần đây, Hải quân Nhật Bản và Hoa Kỳ đã tiến hành một loạt cuộc tập trận chung. Tuần trước, hai nước đã lần đầu tiên hiệp đồng tác chiến chống ngầm ở Biển Đông, một động thái được coi là nhằm vào Trung Quốc. Bài viết viện dẫn Luật An ninh Quốc gia năm 2015 của Nhật Bản có 3 điều khoản cho phép lực lượng phòng vệ Nhật Bản tham gia phòng thủ tập thể để cùng Mỹ bảo vệ lãnh thổ hoặc các căn cứ của Mỹ ở Nhật Bản. Đây có thể là đòn bẩy để Tokyo hỗ trợ hậu cần cho Washington trong việc bảo vệ Đài Bắc trước nanh vuốt của Bắc Kinh. Các chuyên gia Trung Quốc cũng đưa ra một giả thuyết khác rằng Nhật Bản có thể dựa vào vai trò gìn giữ hòa bình quốc tế để can thiệp quân sự vào vấn đề Đài Loan. Được biết, kể từ khi Nhật Bản cử lực lượng vũ trang tham gia các sứ mệnh của Liên Hợp Quốc ở nước ngoài vào năm 1992, việc huy động lực lượng và tiếp cận vũ khí đã dần được nới lỏng. Thời gian gần đây, dư luận xôn xao thông tin Trung Quốc kêu gọi người dân tích trữ, chuẩn bị cho thời chiến như thể nước này sắp tấn công Đài Loan. Tuy nhiên, có lẽ Mỹ và đồng minh cũng đã dự liệu trước điều này và đã có sẵn kịch bản để đối phó với ông lớn châu Á đầy manh động. Dường như mọi thứ đã được lên dây cót, nhưng liệu cuộc chiến có thực sự sắp bùng nổ hay chỉ là đòn gió của Bắc Kinh? Mới đây, cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ Henry Kissinger, người từng là cố vấn an ninh quốc gia và có công mở đường cho chuyến thăm lịch sử năm 1972 của cố Tổng thống Mỹ Richard Nixon đến Trung Quốc, nói ông không thấy rằng Bắc Kinh sẽ xâm lược Đài Loan một sớm một chiều. Cụ thể, trong buổi trả lời phỏng vấn trên kênh CNN, nhà ngoại giao kỳ cựu 98 tuổi nhận định, theo như những gì tôi có thể thấy, thì khó có chuyện Trung Quốc mở cuộc tấn công toàn diện vào Đài Loan, chỉ ít là trong một thập kỷ tới. Theo ông, thay vào đó, Bắc Kinh sẽ tìm mọi cách làm suy yếu địa vị của hòn đảo trên trường quốc tế. Mới đây nhất là hành vi bóp nghẹt Litva, đồng minh thân cận của Đài Loan, bằng cách hạ quan hệ ngoại giao xuống mức đại biện. Một điều chắc chắn là Trung Quốc sẽ đập tan khả năng tự chủ của Đài Loan, dù bằng cách này hay cách khác, ông Kissinger nhận định. Ông viện dẫn hội nghị thượng đỉnh vừa qua giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho thấy mối quan hệ hai nước đã bắt đầu đi theo một chiều hướng khác, có chăng chỉ có tuyên bố của ông Tập rằng Đài Loan là một tỉnh ly khai chợ thống nhất của Trung Quốc là yếu tố gây tranh cãi trong cuộc đàm phán giữa hai nguyên thủ. Liên quan đến căng thẳng ở Biển Đen, hôm 21 tháng 11, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết Mỹ đã chia sẻ mối quan ngại về các hành động của Nga thời gian gần đây cho các đồng minh châu Âu. Cụ thể, phía Hoa Kỳ cảnh báo việc Nga tập trung nhiều binh lực gần biên giới Ukraine là dấu hiệu rõ ràng và nguy hiểm nhất cho thấy nước này đang chuẩn bị một cuộc tổng tiến công vào quốc gia láng giềng. Tuy vậy, Điện Kremlin đã lên tiếng bác bỏ cáo buộc của Mỹ và gọi đây là hành động khiêu khích từ phía Washington khi đưa ra những luận điệu vô căn cứ. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov
Peskov đã cảnh báo lục địa già tránh bị Washington dắt mũi trong bối cảnh làn sóng bài Nga đang phổ biến ở châu Âu. Thời gian gần đây, ngày càng có nhiều chính trị gia cùng nhau chĩa mũi dùi vào Nga, liên tục cáo buộc Moscow đang đắp tâm xâm lược Kiev và sau đó là thôn tính cả châu Âu. Ông Peskov cũng cảnh báo những hành động và lời nói của châu Âu có thể đẩy sự việc đi xa và dễ kích động một cuộc chiến tăng thương không đáng có. Ông Peskov cũng đã răn đe Mỹ và NATO khi liên tục tập trận và điều động lượng lớn binh lực đến gần Nga. Tuy chưa xâm phạm hay đe dọa đến lãnh thổ, nhưng Moscow liên tục nóng mặt khi lực lượng nước ngoài đang tiến đến sát cửa nhà và ra sức thị uy. Bên cạnh đó, việc phương Tây vũ trang hóa cho Ukraine cũng khiến Moscow giận sôi máu khi từ lâu Nga đã xem Ukraine như là sân sâu độc quyền của mình và ra sức ngăn cản mọi sự can thiệp của nước ngoài vào nước này. Ngay cả trong nội bộ Lầu Năm Góc, một số tướng lĩnh cấp cao cũng đã không đồng tình với quan ngại của Washington liên quan đến hành động của Nga. Cụ thể, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ Mark Milley cho biết hiện tại chưa có dấu hiệu gì cho thấy Nga sẵn sàng động binh với Ukraine, ít nhất là trong tương lai gần. Tình hình ở chảo lửa biên giới Belarus-Ba Lan vẫn đang sôi sục. Hôm 21 tháng 11, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki đã lên tiếng cáo buộc Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đang phát động một cuộc chiến hỗn hợp chống lại châu Âu, trong bối cảnh khủng hoảng di cư đang ngày một nóng lên ở biên giới Ba Lan-Belarus. Tính đến hết ngày hôm qua, hàng nghìn người di cư chủ yếu là ở Trung Đông, châu Phi đang lũ lượt kéo tới biên giới Ba Lan-Belarus nhằm tìm đường vào châu Âu. Tình cảnh của dòng người này đang rất thê thảm vì tiến thoái lưỡng nan khi vừa không thể vượt qua biên giới, vừa không thể quay đầu trở lại do lực lượng biên phòng Belarus đã chặn mọi ngã đường. Liên minh châu Âu EU và Ba Lan đã rất nhiều lần tố Belarus khuyến khích và tạo điều kiện cho người dân quá cảnh ở Belarus, điều mà Minsk liên tục bác bỏ. Không chỉ Ba Lan mà cả ba quốc gia Baltic là Litva, Latvia và Estonia cũng đang theo dõi sát tình hình nhằm đối phó kịp thời. Thủ tướng Ba Lan đã chính thức kêu gọi EU cần phải hành động nhiều hơn nữa để cùng nhau bảo vệ châu Âu và duy trì an ninh của khu vực. Trong một động thái mới nhất, ông Morawiecki cho biết Belarus dường như đã lên giày cót cho những người di cư khi trang bị cho họ các công cụ bắn vũ trang nhằm thông chốt Ba Lan, kèm theo chỉ thị là phải triệt hạ càng nhiều binh sĩ Ba Lan càng tốt. Nga, quốc gia láng giềng và là đồng minh thân cận nhất của Belarus, mới đây đã hạ hơi tiếp sức cho Minsk khi chỉ trích các quốc gia phương Tây đang lợi dụng cuộc khủng hoảng di cư này như một cái cớ để leo thang căng thẳng và tạo sức ép lên Belarus và sau đó là Nga. Bên cạnh đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng lên án EU và Ba Lan đã vi phạm các vấn đề nhân quyền khi cáo buộc Warsaw sử dụng các công cụ chống bạo động để đàn áp những người di cư không được vũ trang. Đồng thời, Điện Kremlin cũng kêu gọi Ba Lan tiếp nhận hàng trăm người di cư, chủ yếu là người Kurd ở Iraq, điều mà Warsaw cực lực phản đối và đề nghị Moscow cần phải xem lại cách ăn nói của mình. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hàng chục người biểu tình đã tập trung ở gần biên giới Bắc Ireland và Ireland kêu gọi chính phủ Anh không thực hiện điều khoản khẩn cấp trong thỏa thuận Brexit, được gọi là Điều 16. Điều 16 cho phép bất kỳ bên nào cũng có thể đình chỉ một phần thỏa thuận về việc kiểm tra hàng hóa đến Bắc Ireland từ lãnh thổ lục địa của Vương quốc Anh nếu chúng dẫn tới những khó khăn dai dẳng. Một tổ chức địa phương đã tiến hành biểu tình ở 5 địa điểm dọc biên giới Bắc Ireland và Cộng hòa Ireland, kêu gọi ủng hộ giao thức nói trên. Đám đông cáo buộc chính phủ Anh đe dọa tiến trình ôn hòa bằng việc đe dọa dừng một số thành tố của hiệp định, tránh thiết lập biên giới cứng ở Ireland, nhưng tạo ra rào cản thương mại giữa Anh và Bắc Ireland. Chính phủ Anh đã đặt hạn chót tháng 12 cho một giải pháp về đàm phán các giao thức này. Kể từ khi rời Liên minh châu Âu EU, vào năm ngoái, chính quyền ông Boris Johnson đã trì hoãn một số biện pháp kiểm tra biên giới nhằm gây căng thẳng giữa Bắc Ireland thuộc Liên hiệp Anh và Ireland, một nước thành viên EU. Lenin nói rằng việc kiểm soát biên giới cứng không phù hợp và còn đe dọa thỏa thuận hòa bình năm 1998 của Bắc Ireland. Trong khi đó, EU cho biết cần có các biện pháp kiểm soát chặt chẽ để bảo vệ thị trường thống nhất của khối. Đêm Chủ nhật 21 tháng 11 cũng là đêm biểu tình thứ hai liên tiếp ở Hà Lan để phản đối biện pháp hạn chế Covid-19. Hậu quả khiến 5 cảnh sát bị thương và ít nhất 28 người bị bắt giữ ở 3 tỉnh. Xe đạp bị đốt ngay giữa đường phố La Hay khiến giao thông ùn tắc, trong khi cảnh sát Hà Lan cưỡi ngựa đến cố gắng ổn định tình hình. Lực lượng chức năng sử dụng vòi rồng, chó nghiệp vụ và đứng xếp thành hàng rào để ngăn những người biểu tình trẻ tuổi đốt phá và ném pháo hoa. Đây là cuộc hỗn loạn tồi tệ nhất kể từ khi Hà Lan áp đặt phong tỏa toàn quốc vào tháng 1, làm bùng phát bạo lực tràn lan và khiến hơn 500 người bị bắt. Làn sóng biểu tình hiện giờ đã bắt đầu bùng lên vào đêm thứ Sáu ở Rotterdam, khi cảnh sát khai hỏa vào đám đông hàng trăm người. Kết quả khiến 3 người trúng đạn vẫn phải điều trị đến hôm Chủ nhật. Người biểu tình tức giận khi chính phủ áp dụng thẻ thông hành Corona, yêu cầu mọi người phải tiêm chủng đầy đủ hoặc đã nhiễm và hồi phục từ Covid-19. Hà Lan cũng tái áp đặt nhiều biện pháp hạn chế đối với toàn bộ dân số 17,5 triệu người từ cuối tuần qua, kéo dài 3 tuần.
Đây là nỗ lực làm giảm đà lây nhiễm COVID-19 khi đại dịch đang tấn công mạnh mẽ nhất vào quốc gia này. Trong khi đó, hôm 21 tháng 11, Bộ trưởng Y tế và Chăm sóc xã hội Anh Sajid Javid cho biết nước này đang triển khai tiêm tăng cường gần 400.000 mũi vaccine ngừa COVID-19 mỗi ngày. Cụ thể, trong cuộc phỏng vấn với Sky News, ông Javid cho biết rằng đến nay, nước này đã tiêm gần 15 triệu liều vaccine bổ sung và chiến dịch tiêm tăng cường đã thành công rực rỡ. Do đó, London chưa cần triển khai kế hoạch B về phòng chống dịch. Trước đó, hôm 15 tháng 11, các quan chức Anh cho biết đợt triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19 tăng cường của nước này dự kiến sẽ được mở rộng cho những người từ 40 đến 49 tuổi nhằm tăng cường khả năng miễn dịch đang suy giảm trong dân số trước khi bước vào mùa đông khắc nghiệt. Hiện tại, mũi tiêm tăng cường đang được triển khai cho những người từ 50 tuổi trở lên, người dễ bị tổn thương về mặt lâm sàng và các nhân viên y tế tuyến đầu. Được biết, chiến dịch này được đưa ra sau khi Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh công bố dữ liệu từ một nghiên cứu thực tế cho thấy mũi tiêm tăng cường có hiệu quả bảo vệ hơn 90% chống lại việc lây nhiễm COVID-19 có triệu chứng ở người từ 50 tuổi trở lên. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin sau của FBNC.